Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Dạo gần đây, siêu phẩm Giá Thiên đang làm mưa làm gió trong mảng hoạt hình 3D xứ Trung, thế nhưng khi công chiếu tại Việt Nam, mình cảm thấy nó vẫn chưa được nhiều khán giả đón nhận. Có lẽ một phần là do bộ phim chưa được chiếu độc quyền trên YouTube nên chưa tiếp cận được phần lớn người xem. Hoặc cũng có thể do một số tập đầu nhân vật chính chưa bước vào con đường tu luyện nên bộ phim chưa thật sự gây ấn tượng đối với khán giả. Tuy nhiên, từ tập 8 trở đi, sự thần kỳ trong giới tu chân đã dần được hé lộ, diễn biến phim đã bắt đầu trở nên lôi cuốn. Và trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu một chút về cốt truyện của siêu phẩm này nha. Mong rằng sau clip của mình, các bạn sẽ có cái nhìn khách quan hơn và cùng mình theo dõi diễn biến của siêu phẩm tiên hiệp này. Đầu tiên, nếu ai đã từng là fan của bộ phim Thần Mộ hay Thế giới hoàn mỹ thì không còn xa lạ gì với tác giả Thần Đông nữa rồi đúng không? Trở lại với siêu phẩm Giá Thiên, ông đã đem đến cho người xem thế giới tiên hiệp to lớn, kỳ lạ rực rỡ nhưng không kém phần huyền bí. Không giống như những bộ tiên hiệp khác với mở đầu là xuyên không, trọng sinh hay nhân vật chính là phế vật phải nghịch tập trưởng thành. Giá Thiên mở ra một thế giới khác với hàng loạt những chi tiết thần bí đưa người xem vào một không gian xa lạ. Trong thế giới đó, nhân vật chính đã tồn tại như một sự thật hiển nhiên do số mệnh sắp xếp. Trên thế gian thật sự có thần tồn tại hay những sự tích đầy thần bí từ xưa có thật hay không? Cửu Long kéo quan tài, phá toái hư không, một hành trình đã định sẵn cho những người đi theo dấu chân của thần. Câu chuyện bắt đầu với hình ảnh chính con rồng kéo quan tài lên trên núi Thái Sơn sau khi nó đi vào khoảng không vũ trụ đã đem theo những người bạn cũ trong lớp của nhân vật chính Diệp Phàm. Đây không phải là một giấc mơ mà chính là một cơn ác mộng với nhiều người bởi vì máu đã đổ xuống, nhiều người trong số họ ra đi với đôi mắt còn mở chân chối vì khiếp sợ. Địa điểm dừng chân ban đầu của câu chuyện là Huỳnh Hoặc Cổ Tinh, tại đây diễn ra nhiều nguy hiểm và cuộc phiêu lưu chính thức khởi đầu của đám người trầm mắt thịt. Phải rất vất vả và quả cảm để có thể dẫn con tàu du hành dưới hình dạng quan tài này mà những người còn sống trốn chạy. Thời gian trôi qua, cả đám đã đặt chân đến Thiên Âm Điện, theo thần thoại là nơi Thích Ca Mâu Ni tu hành trở thành Phật. Tại đây, nhờ kiến thức sâu rộng về lịch sử cổ đại, nam chính đã giúp tất cả mọi người đánh bại yêu ma, lần nữa tiến vào hoang cổ cấm địa. Rời khỏi thái cổ cấm địa thần tiên và cũng đầy dễ hiểm nguy, những người còn sống bước vào những cuộc đời mới. Có người vì phản bội bạn bè mà mất mạng, có người được coi là bảo vật và được một số môn phái ra sức bồi dưỡng, cũng có người bị coi là phế thể, lưu lạc khắp nơi nhưng bằng mưu trí và tài năng của mình đã từng bước vươn lên, tự sáng tạo ra truyền thuyết mang tên mình. Bắt đầu từ đó, Diệp Phàm và những người khác chính thức bước vào con đường tu luyện. Khi đã đặt chân vào con đường mà không thể xoay đầu ra thì chỉ có trở nên cường đại hơn mới có thể không khiến cho bất cứ một ai làm ảnh hưởng tới vận mệnh của mình. Và hành trình tu luyện của Diệp Phàm tiếp theo đây không chỉ đơn giản là một câu chuyện, hơn hết nó là quá trình của một đời người. Kể từ lúc tuổi trẻ bồng bột, từng bước rút kinh nghiệm, từng vì đánh mất người mình thương mà biết trân trọng hơn những người hiện tại. Nhân vật chính Diệp Phàm sở hữu vẻ ngoài điển trai cùng tính cách hào sảng, tuy là một tên ngoài nhìn thư sinh, song nội tâm bên trong thì vô cùng mạnh mẽ. Những lúc bình thản, chàng trai này có tính cách lãnh đạm, tinh tế biết khi nào nên bộc lộ khả năng của mình. Ngoài ra, hắn cũng chẳng hề gây họa, hơn nữa còn luôn không ngại phiền toái liên quan tới mình. Diệp Phàm sở hữu tri thức rộng, khả năng ứng phó nhanh nhạy, là kiểu người song phẳng, tử tế nhưng không dễ dàng bắt nạt. Hắn luôn cư xử đúng mực với bạn và nghiêm khắc với đấu tranh với những kẻ xấu. Cũng vì tính cách đó, Diệp Phàm đã đem đến cho người xem những cung bậc cảm xúc khác nhau. Và càng về sau, siêu phẩm này càng trở nên lôi cuốn vì lúc đó nam chính mới tập trung vào việc tu luyện, với cốt truyện lôi cuốn, xen lẫn nhiều tình huống hài hước. Dù cho dòng thời gian mà tác giả miêu tả cuối truyện diễn ra trong hàng vạn năm, nhưng mạch truyện không hề gây ra cảm giác lê thê dài dòng. Ngược lại, lại khiến người xem cảm nhận được kịch tính và sự biến đổi thời gian sâu sắc khi đặt trong từng bối cảnh cụ thể. Tuy nhiên đây là một bộ phim thuần tiên hiệp cho nên sẽ không có nhiều phân cảnh cho tình cảm lãng mạn ướt át, thay vào đó sẽ là hàng loạt những diễn biến kịch tính trong quá trình tu chân. Như vậy trên đây là toàn bộ sơ lược về siêu phẩm Giá Thiên mà mình tổng hợp được. Mong rằng sau video này các bạn sẽ có cái nhìn khách quan hơn về bộ phim. Hy vọng mọi người sẽ yêu thích Giá Thiên và ủng hộ mình nhiều hơn ở thời gian sắp tới nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.